Các bạn sẽ tiến hành cắt ngang đây. Chúng ta sẽ được 2 phần. Phần này các bạn sẽ tiến hành tưới nước giữ ẩm, sử dụng vỏ gỗ thông size lớn. Tưới nước cho chậu cây thì cây sẽ dần lớn lên và lá sẽ xanh hơn và phát triển rất là tươi tốt. Xin chào các bạn, rất vui được gặp lại trên kênh Mẹo Vặt Cuộc Sống của mình. Hôm nay mình chia sẻ cách giúp những cây lan hồ điệp già yếu cằn cỗi sẽ được hồi sinh trở lại và chúng ta sẽ được sở hữu nhiều cây lan hơn ở trong khu vườn nhà mình với sự phát triển rất là tươi tốt. Và điều này sẽ giúp cho chúng ta có được những bông hoa tươi đẹp rực rỡ với một cách làm vô cùng đơn giản và dễ. Mời các bạn cùng xem. Thì trong quá trình trồng và chăm sóc những cây lan hồ điệp tại nhà, theo thời gian, những cây lan sẽ dần trở nên già cỗi và kém sức sống đi rất là nhiều. Và khi đó thì thân của cây lan sẽ rất là dài ra. Và đến lúc này thì chúng ta sẽ tiến hành hồi sinh lại những cây lan già yếu để giúp cho những cây lan như thế này sinh trưởng và phát triển tốt hơn. Và đây là vị trí mà mình đã cắt ra từ cây lan đã già cỗi. Thì hiện tại cây đã mọc ra cây lan hồ điệp con, sinh trưởng và phát triển rất tốt. Và đối với những cây lan lâu ngày thì các bạn nên tiến hành cắt giống như mình để giúp hồi sinh những cây lan già cỗi, kém phát triển. Sẽ có được nhiều cây lan con hơn và chúng ta sẽ nhân giống được nhiều cây lan hồ điệp hơn. Theo thời gian, những cây lan hồ điệp sẽ dần bị lão hóa, sự sinh trưởng và phát triển sẽ kém đi rất là nhiều. Mặc dù trên đây đã có những mầm hoa, nhưng mà sự sinh trưởng và phát triển sẽ kém đi hơn so với các bạn sẽ hồi sinh trở lại, sẽ giúp cho những cây lan hồ điệp xanh và tươi tốt, phát triển mạnh mẽ hơn rất là nhiều. Và đối với lan hồ điệp thì có 2 phần rễ. Một là phần rễ ôm chặt lấy chất trồng để hút những dinh dưỡng mà các bạn dùng những loại phân hữu cơ bón cho cây. 2 là những rễ đã mọc ra phía bên ngoài, và những rễ này sẽ nhận độ ẩm và những khoáng chất có từ trong không khí, sẽ giúp cho cây lan sinh trưởng và phát triển tốt hơn. Và khi những cây lan già yếu như thế này thì mình khuyên các bạn không nên nhổ cây lan ra khỏi chậu và trồng lại, mà mình sẽ tiến hành cắt ngang đây để chúng ta sẽ có được 2 phần. Phần trên đây các bạn sẽ đem đi trồng lại, và phần dưới đây sẽ mọc thành những cây lan con, và chúng ta sẽ nhân giống được nhiều cây lan hơn. Và những cây lan già yếu như thế này thì các bạn sẽ tiến hành cắt ngang đây. Chúng ta sẽ được 2 phần. Và tiếp theo các bạn sẽ cắt những cái rễ ở đây ra. Và phần này chúng ta sẽ đem đi trồng lại. Và phần này các bạn sẽ tiến hành tưới nước giữ ẩm. Thì trong khoảng thời gian từ 2 cho tới 3 tuần thì ngay tại vị trí vết cắt này sẽ mọc lên những cây con nhỏ, và các bạn sẽ được sở hữu nhiều cây lan hồ điệp hơn ở trong khu vườn nhà mình. Các bạn sử dụng những chậu thoát nước tốt để chúng ta tiến hành trồng. Và mình sẽ sử dụng vỏ gỗ thông size lớn. Sau đó các bạn sẽ đặt cây lan vào và chúng ta sẽ chỉnh sửa cho ngay ngắn lại. Và các bạn cho vỏ gỗ thông vào xung quanh. Sau khi đã trồng xong thì các bạn dùng một ít rêu, chúng ta sẽ cho vào lớp mặt để giữ ẩm chậu cây. Và các bạn lưu ý khi trồng những cây lan hồ điệp thì chúng ta sẽ trồng ngay vị trí này. Các bạn đừng cho chất trồng lên cao quá, sẽ làm hư cây lan. Với những rêu giữ ẩm như thế này sẽ giúp cho những cây lan hồ điệp rất dễ sinh trưởng và phát triển. Khi trồng với cách này, cái phần vết cắt sẽ cách xa với chất trồng, và theo thời gian thì vết cắt này sẽ dần lành lại và sẽ giúp cho cây lan chúng ta hồi sinh và phát triển rất là tươi tốt. Và sau khi đã trồng xong thì các bạn sẽ tiến hành tưới nước cho chậu cây.
Các bạn tưới ướt đẫm đều hết chậu. Và chúng ta sẽ đặt chậu cây ở nơi mát hoàn toàn. Đối với những cây lan vừa mới trồng như thế này, các bạn tuyệt đối không được bón bất kỳ một loại phân nào. Vì hiện tại rễ mới trên cây chưa có và sự trao đổi chất bị kém đi. Do đó khi chúng ta bón phân thì sự hấp thụ rất là kém. Và các bạn cũng có thể dùng những loại phân hữu cơ mà dưới dạng tưới như là nước vo gạo. Vì những chất đó là những chất hữu cơ hoàn toàn tự nhiên. Cây rất là dễ hấp thụ qua lá, qua những cái phần rễ cũ ở đây. Và sẽ làm cho cây dễ sinh trưởng và phát triển tốt hơn. Và khi chúng ta chăm sóc trong một khoảng thời gian thì những cây lan sẽ lấy lại đề kháng và sẽ phát triển tốt hơn ở trong chậu mới. Và đến một giai đoạn nhất định thì cây sẽ dần lớn lên và lá sẽ xanh hơn và phát triển rất là tươi tốt. Và đối với những cây lan già cỗi thì khi các bạn tiến hành chăm sóc và nhân giống lại thì chúng ta sẽ được sở hữu nhiều cây lan hơn ở trong khu vườn nhà mình. Và đến một giai đoạn sinh trưởng và phát triển mạnh hơn nữa thì chúng ta sẽ được sở hữu những cây lan trưởng thành và có bộ rễ phát triển rất là mạnh mẽ. Và với cách làm đơn giản này, chúng ta sẽ có được nhiều cây lan trong vườn hơn và sẽ có được nhiều bông hoa tươi đẹp rực rỡ. Và video mình cũng xin tạm dừng tại đây. Yêu quý mình, các bạn nhớ like, chia sẻ và nhớ nhấn chuông để tiện theo dõi những video mới nhất mình sẽ tải lên cho các bạn xem. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Chúc các bạn thành công.